Hôm nay mình chia sẻ lại cái cách làm cơm rượu để trả lời những cái thắc mắc của các chị em mà đã từng làm cái cơm rượu này không thành công. Mà mình thấy có nhiều nhất là do cái cơm rượu mà chưa lên men nữa mà đã bị mốc rồi. Đây là cơm rượu của mình làm nè, để trong cái keo đó rồi đậy kín lại. Mình để trong tủ lạnh ăn từ 6 tháng tới 1 năm luôn, mà cái cơm rượu nó vẫn trắng tinh, rất là ngon. Các bạn nào yêu thích món cơm rượu thì đừng bỏ qua cái cách làm này nha. 600g nếp vo cho thiệt là sạch luôn, đổ ra cái rây nè, rồi mình vo đến khi nào mà cái nước nó trong veo luôn á. Có như vậy thì cái xôi của mình nấu ra xong đó, rồi mình làm cơm rượu nó đảm bảo là mình để giữ được lâu. Rồi mình để cho cái nếp này nó ráo nước luôn. Dùng cái nồi cơm điện mà mình nấu cơm thường ngày đó, cho 750ml nước. Mình thấy cái nước nó xăm xắp với cái mặt nếp là được. Có một cái lưu ý là khi các bạn nấu xôi để làm cơm rượu đó, nó sẽ khác hoàn toàn với cái xôi mà mình nấu để ăn. Xôi làm cơm rượu đó thì nó khó nấu nhất luôn, không quá khô mà cũng không quá nhão. Nếu mà mình nấu khô quá đó, thì cái cơm rượu ra nó sẽ bị sượng. Còn mình nấu nhão quá đó thì cái cơm rượu nó sẽ bị chua. Cho nên mình nấu không quá nhão mà cũng không quá khô. Như vậy là rất là vừa luôn nè. Cho nên cái lượng nước mình phải đong cho nó chính xác để cơm rượu giữ được lâu, không bị hư. Mình để từ 6 tháng tới 1 năm luôn mà vẫn không có bị hư, không bị mốc. Thì những cái dụng cụ đó mình phải rửa cho thiệt là sạch, lau cho khô. Dùng cái mâm cho nó rộng rãi một chút xíu, dàn cái xôi này mỏng ra, để khoảng chừng nửa tiếng thì cái xôi này nó nguội, mình mới cho men. Cái khâu chọn men cũng quan trọng lắm nha. Thì mình chọn cái men nó trắng, cái ngày mà hạn sử dụng đó nó cách xa một chút. Khi mà cái men nó có màu ngã màu vàng đó thì mình làm cái cơm rượu ra, thứ nhất là nó sẽ bị hư đó. Thứ hai nữa là cái cơm rượu mình nếu nó không hư thì nó sẽ có cái màu vàng vàng, không có đẹp. Men này là men ngọt, mình mua trong chợ Việt Nam hay là chợ người Hoa đó là sẽ có bán. Cái men này là nó khác với cái men nấu rượu ở Việt Nam nha. Cái men nấu rượu là nó cái viên nó nhỏ nhỏ, nhưng mình làm thì nó đắng và nó lạc chứ nó không có ngọt. Cho nên các bạn nào ở bên Việt Nam là các bạn lưu ý nha. Khâu này cũng rất là quan trọng đây nè. Thì các bạn luôn luôn nhớ là khi mình làm cơm rượu đó phải mang bao tay để trộn men, trộn xôi nha. Nếu mà không mang bao tay là làm ra chắc chắn là cái cơm rượu nó sẽ bị hư liền, chưa lên men nữa mà nó đã bị mốc rồi. Muốn cho cái cơm rượu nó nồng, nó mạnh thì mình làm luôn 2 cục men này. Mình không có thích cái mùi cơm rượu nó quá nồng, quá mạnh, cho nên mình làm 1,5 cục thôi, là khoảng 15g men. Đâm cho nó nhuyễn ra, mình tán, mình cà cho nó nhuyễn ra. Nửa chén nước, rồi cho nửa muỗng cà phê muối. Khuấy lên cho cái muối này nó tan đều trong nước. Cho cái men vào trong cái rây nè, để mình rây hết trên cái mặt của xôi luôn. Chén nước muối đó mình dùng để trộn xôi, tho tay để không có bị dính. Men này mình rắc cho nó đều hết cái mặt xôi, lặt cái phần xôi mặt dưới lên để mình rắc cái men cho nó hết luôn, cho nó đều hết luôn. Còn cái men mà nó hơi to to một chút thì mình rắc lên luôn. Dùng nước muối để mình tho tay. Nước muối này mình dùng cái nước nấu chín để nguội nha, không có dùng cái nước sống trong cái dòi mình mở ra được. Trộn cái xôi cho cái men nó hòa quyện với nhau, nó đều với nhau hết. Muốn cái cơm rượu mà nó ngon nó giữ được cái nồng độ rượu mạnh thì mình dùng cái keo, mà cái keo phải có cái nắp gài như vậy.
gài chặt lại, hoặc là cái keo có nắp đó nhưng mà mình dặn nó chặt lại. Và cái keo này mình rửa nước sôi nha, mình rửa nước sôi rồi lau cho thiệt là khô. Bây giờ mình do những cái viên này mình cho vào trong cái keo. Các bạn nhớ là mình nặn cái viên xôi cho nó chặt lại nha. Để cơm rượu trong cái keo này á thì mình giữ được lâu, để trong tủ lạnh để từ 6 tháng đến 1 năm cũng không có bị hư. Còn mình ăn liền đó, mình làm để ăn liền á, thì còn mình để trong cái hộp á là mình ăn liền, không có cất giữ được lâu. Một phần mình để trong cái hộp nè, để khi mình làm xong mình chụp hình cho nó đẹp thôi. Hoặc là mình ăn liền, không có giữ lâu. Mình để trong cái keo á, nước muối mà dư trong tủ lạnh thì mình được lâu, cho vào trong mình để trong cái hũ này luôn. Rồi đậy cho kín lại nè. Đó, mình bịt cho kín hoặc là lấy nắp đậy cho kín lại, để trong cái lò oven hoặc là trong nhà bếp đó, cái nơi mà ấm nhất á. Ngày hôm nay là mình không tính nha, mình tính 2 ngày sau mình mới lấy ra, rồi nấu nước đường 350ml nước, 1 muỗng canh đường, nấu cho sôi để nguội. Đây là cái cơm rượu mà 2 ngày sau nè. Đó, nó ra nước nè, nó có nước, nhưng mà nước rất là ít. Mình muốn cái nước nó nhiều hơn nữa thì mình mới nấu nước đường cho vào. Đó, nó có nước nè các bạn. Cái cơm rượu mà có nước á thì nó sẽ ngon hơn là cái cơm rượu mà nó không có nước. Cái phần nào mà nó nằm ở trong nước á là cái cơm rượu nó mềm, nó ngon. Các bạn lưu ý khi nấu nước đường thì mình cho đường ít thôi, bởi vì cái cơm rượu này cái lên men đó, cái bản thân nó đã có ngọt rồi, cái độ ngọt rất là nhiều rồi, cho nên mình cho khoảng 1 muỗng canh đường hoặc là nửa muỗng canh đường thôi là đủ. Đó, mình đổ cho nó ngập cái cơm rượu, ngập xém xém như thế này thì mình đậy lại tiếp tục, mình để thêm 1 ngày nữa nha. Mình để thêm 1 ngày nữa là mình ăn được. Đó, đây là mình để thêm 1 ngày sau nữa nè. Đó, cái cơm rượu nè, nó mềm mà nó ngập nước như vậy thì mới ngon. Nó rất là ngon luôn nè, cái nước nó trong veo luôn á. Cơm rượu mình làm á, nó mềm tan trong miệng luôn, có vị ngọt, không chua, không đắng nha. Cơm rượu mình làm nhiều để trong tủ lạnh để dành mình làm bánh bò hoặc là để ăn với xôi bò. Trong video tiếp theo thì mình sẽ làm món xôi bò để ăn với cơm rượu. Cho nên các bạn nhớ theo dõi nha. Video của mình xin kết thúc ở đây. Chúc các bạn thành công với món cơm rượu. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.